Đây chính là cái khi chúng tôi vừa mới tới nơi thì tiếng một con chim nó hú rất là to. Cái hình đấy thì chụp ở góc này, chính góc này luôn. Và đi tìm kiếm một cái ngôi mộ như này thì có thể đó là một cái chỉ báo cho chúng tôi biết là có thể là đúng rồi. Đấy, Quân đội Nhân dân Việt Nam nổi tiếng là đánh du kích, gây cho giặc không chỉ Nam Hàn đâu mà tất cả những cái quốc gia mà tham chiến ở Việt Nam một cái nỗi ám ảnh kinh hoàng. Tức là khoảng 1 tháng thì lính Nam Triều Tiên, tức là Hàn Quốc, đã giết hại hơn 1.000 người dân vô tội tại 15 điểm. Lịch sử Việt Nam của chúng ta có bề dày rất đáng khâm phục. Tuy nhiên, có những điều không phải lúc nào chúng ta cũng được dạy ở trong nhà trường, trong sách báo. Ví dụ như ngày hôm nay, tôi đang ghé thăm khu di tích lịch sử vụ thảm sát Bình An. Chắc hẳn là nghe đến cái cụm từ này thì nhiều bạn vẫn không hiểu rằng là vụ thảm sát Bình An là gì. Tôi xin tiết lộ một chút. Nó liên quan tới người Hàn Quốc trong chiến tranh Việt Nam trước năm 1975. Bây giờ thì xin mời các bạn hãy cùng tôi đi sâu vào trong để cùng tìm hiểu cái bài học lịch sử này. Hy vọng rằng thông qua clip này các bạn cũng sẽ phần nào hình dung được cái bối cảnh cuộc chiến năm đó. Thảm sát Bình An hay còn gọi là thảm sát Tây Vinh là một loạt các cuộc thảm sát do Sư đoàn Bộ binh Thiết giáp thủ đô của quân đội Hàn Quốc thực hiện đối với dân thường Việt Nam tại xã Bình An, này là 3 xã Tây Vinh, Tây Bình, Tây An thuộc huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định. Từ giữa những năm 1965, trong chiến lược chiến tranh cục bộ, quân đội viễn chinh Mỹ và chư hầu cùng với một khối lượng lớn vũ khí, khí tài chiến tranh được ồ ạt đưa vào miền Nam. Tại chiến trường Bình Định, nhiều đơn vị quân sự thiện chiến như Sư đoàn Kỵ binh bay số 1 của Mỹ, Sư đoàn Mãnh Hổ, Lữ đoàn Bạch Mã của Nam Hàn đã xung trận. Lực lượng này đã thực hiện hàng loạt vụ càn quét, thảm sát. Những vụ thảm sát liên tiếp diễn ra ở huyện Tuy Phước như Tân Giảng, xã Phước Hòa, Nho Lâm, xã Phước Hưng và nhiều nơi khác. Nhưng điển hình nhất cho những tội ác man rợ đó là vụ thảm sát do lính Nam Hàn gây ra ở Bình An, xã Tây Vinh vào tháng 2 năm 1966. Từ ngày 23 tháng 1 đến ngày 26 tháng 2 năm 1966, khoảng 1.200 người dân thường của xã Bình An cũ bị lính đánh thuê Nam Triều Tiên giết. Chỉ trong 1 giờ ngày 26 tháng 2, có 380 dân thường ở thôn Gò Dài đã bị giết. Tất cả nạn nhân được chôn chung cùng một hố. Do nhiều gia đình, người làng bị thảm sát cùng thời gian, những người còn sống lấy ngày 26 tháng 2 làm ngày giỗ chung của cả làng. Thôn Gò Dài là nơi có hố chôn tập thể lớn nhất, đã trở thành khu chứng tích Gò Dài, nơi tưởng niệm những người đã chết trong vụ thảm sát. Nơi mà có lư hương cũng như là tấm bia khắc sâu mối thù giặc Mỹ xâm lược này, chính vị trí này là một cái hố chôn tập thể hơn 300 người, già trẻ, gái trai đã bị vứt xuống đây, ném xuống đây và chôn lấp nhằm giấu giếm cái tội ác.
thật là đau xót. 380 người tại một xã, đó chính là xã Bình An. Có những người mãi mãi không ai có thể biết được tên của họ, bởi vì nguyên cả một gia đình, rồi rất nhiều những cái thế hệ về sau cũng không thể biết được họ là ai. Đó là vì sao ở trên tấm bia này có rất nhiều những cái dòng chữ là vô danh. Nơi đây vào ngày 26 tháng 2 năm 1966, quân chư hầu Nam Triều Tiên dưới sự chỉ huy của đế quốc Mỹ đã sát hại 380 người dân vô tội. Một cái điều đặc biệt là khi mà tôi tới đây thì có những cái tiếng chim, không biết là của loài chim gì, nghe như kiểu chim tu hú, bắt đầu nó kêu. Đó là một cái giai đoạn của lịch sử rồi. Chúng ta biết, chúng ta không phải là để bày tỏ cái sự căm thù, căm phẫn mãi mãi được. Tất cả mọi thứ đều là có thể khép lại được để hướng tới một cái tương lai. Vừa rồi là tôi nói vậy để cho các bạn hiểu được cái bối cảnh lịch sử lúc đó cũng không thể nào mà có thể đảo ngược lại được. Khi vào cái hoàn cảnh đó thì bắt buộc phải có những cái hành động như thế mà thôi. Hơn nữa Hàn Quốc ở trong cái thời điểm mà những cái năm 60 ấy, thì kinh tế rất là nghèo nàn, lạc hậu, họ chưa phát triển như bây giờ đâu. Thì đi lính ở Việt Nam là một trong những cái hình thức mà giúp cho những cái người dân ở Hàn Quốc đổi đời. Tức là khi họ đi lính thì họ có tiền, họ gửi về để lo cho gia đình. Chính vì vậy mà về sau chúng ta gọi họ với một cái cụm từ là lính đánh thuê là như vậy. Hay là chư hầu, tức là họ cũng chỉ vì những cái điều kiện miếng cơm manh áo mà họ mới làm cái công việc này mà thôi. Chắc chắn rồi là sau này chính phủ Hàn Quốc đã có những cái hành động bù đắp lại cái thương đau của mình, và cái trang sử đó năm xưa đã có thể nói rằng là dần khép lại rồi. Khi chúng tôi tới đây thì trên mạng dâm gian một cái bức thư của một vị thầy giáo tại Hàn Quốc. Vào ngày 18 tháng 1 năm 2018, một người thầy giáo Hàn Quốc tên là Hyung Gonju, người cách đây không lâu có thời gian dạy học tại Quy Nhơn, đã gửi lên hội leo núi Quy Nhơn một status với nội dung tìm ngôi mộ tại Quy Nhơn giúp gia đình người bạn đang ở Hàn Quốc. Bạn bè các anh chị có biết địa điểm này không? Nó cao 500 mét trên mực nước biển ở núi Vũng Chua. Kèm theo đó là 3 bức ảnh mô tả chiếc máy bay U-21 18045 bị rơi và ngôi mộ mới xây cùng những người lính Đại Hàn và Việt Nam Cộng Hòa đang làm lễ mở cửa mả. Kèm theo là bài báo của Hàn Quốc có viết về việc này. Ít hôm sau, người con trai của nạn nhân đăng nội dung chi tiết hơn và một lần nữa nhờ tìm giúp ngôi mộ của cha anh. Cha tôi qua đời vào ngày 11 tháng 11 năm 1969 trong một vụ tai nạn máy bay do thời tiết bất thường ở độ cao 500 mét so với mực nước biển ở núi Vũng Chua, cách Quy Nhơn 4 cây số. Khi đó, báo chí ở Hàn Quốc đưa tin rằng về phía tây nam của Quy Nhơn, khi đó cách 400 mét từ Bộ Tư lệnh Truyền thông số 44 của Bộ Tư lệnh Hoa Kỳ, cách núi Vũng Chua 500 mét, nhìn nó như một đồng bằng lớn, giống như trong ảnh. Bia đá được khắc bằng tiếng Hàn, và cũng muốn tìm những người đã nhìn thấy bia mộ đó. Tôi muốn biết chính xác nó đang ở đâu. Mặc dù trong bức ảnh có 2 tảng đá lớn phía sau, cách không xa ngôi mộ, là vết tích tự nhiên đặc biệt nhất để tìm ngôi mộ, nhưng với thời gian gần 50 năm qua, thì những dấu hiệu đặc trưng ấy vẫn có thể nằm lẩn khuất đâu đó trong những đám cây cối tùm ở Vũng Chua bao la. Chưa kể, có thật là chiếc máy bay rơi ở núi Vũng Chua hay là rơi đâu đó giữa rừng núi bạt ngàn miền Trung, và một số nghi vấn khác về tính thực hư của chiếc máy bay rơi
cùng ngôi mộ người lính Đại Hàn. Nhưng cuối cùng, Hội leo núi Quy Nhơn đã tìm ra ngôi mộ và chỉ cho tôi định vị bản đồ chính xác nhất để tới khu vực này. Chúng tôi, những người sinh sau đẻ muộn, muốn làm một cái nghĩa cử cao đẹp, đó là sẽ tìm giúp cho cái người giáo viên đó xem mộ của cha ông ta hiện đang nằm ở vị trí nào tại Bình Định. Bây giờ thì xin mời các bạn hãy đồng hành cùng tôi để đi tìm hiểu. Nói chung để tìm một cái địa điểm mà ở trong rừng núi này rất là khó. Cách duy nhất là dựa vào những cái định vị ở trên bản đồ, mà cái manh mối duy nhất mà chúng tôi có được đó là một cái tấm hình, chứ không phải là một cái ghim tọa độ rõ ràng. Vì vậy mà anh em phải vừa phải xem mà phải vừa tra trên bản đồ xem nó có khớp không, nó có na ná giống như thế không. Em đúng cái chỗ này chưa? Chắc như này để nhập cái tọa độ. Nhập cái tọa độ 13.73928. Bây giờ phải dò một cách thủ công. Cũng may là có cái hội leo núi ở Quy Nhơn đã cất công tìm trước để ghi được cái tọa độ rõ ràng, giúp cho người thầy giáo ở bên Hàn Quốc. Bây giờ thì chúng tôi đang nhập những cái con số đó vào bản đồ để tìm chính xác. Thực ra thì cái vị trí này thì nó cũng không quá là xa từ cái con đường đèo nho nhỏ này dẫn tới radar Vũng Chua. Thì khi mà chưa tới cái trạm radar đó thì đã tới cái vị trí đó rồi. Vừa rồi chúng tôi còn đi quá cả lên trên kia cơ, sau đó lại phải quay lại. Anh em biết nhập tọa độ không? Em copy đúng cái này y hệt như này luôn. Mới bắt chưa mà. Cái mở ngoặc Em vào ấy chưa? Mở ngoặc đóng ngập thôi. Cái nó là mở ngoặc đóng ngập nữa được không? Từ từ nha, để anh hay ra. Tức là bây giờ là nhập cái tọa độ như thế vào nó còn không ra. Có rồi đúng không? Đấy. Mình đi xuống một xíu. 2 phút đi bộ. Đi xuống một xíu. Từ cái điểm mình đi xuống 2 phút anh. 2 phút à? 120 m à. Em cứ giữ bản đồ nhá. Bây giờ đoàn lại tiếp tục đi xuống phía dưới. Cái vụ tai nạn máy bay này thì diễn ra vào năm 1969 khi mà quân đội Hàn Quốc có mặt ở miền Nam Việt Nam để tiến hành những cái cuộc bình định, tức là tìm những cái quân lính ở miền Bắc trà trộn ở miền Nam, cũng như là tấn công những cái vị trí mà của miền Bắc. Thì cái vụ tai nạn này thì tôi cũng chưa biết được rằng là nó là do bị quân miền Bắc bắn hạ cái máy bay đó, hay là vì một cái tai nạn gì đó thì cái máy bay nó bị rơi ở cái khu vực này. Mà khi rơi khu vực này thì người ta lại lập một cái mộ cho viên phi công đó ngay tại cái vị trí gần cái vị trí máy bay rơi, mà lại không quy tập về cái nghĩa trang. Nói chung là cũng rất nhiều những cái thắc mắc.
Cái năm 69 thì lúc đó thì tôi còn chưa sinh ra. Mãi về sau tôi mới sinh ra. Lúc đấy là bố mẹ tôi mới chỉ có vài tuổi thôi. Thì chứng tỏ là cái vị thầy giáo, tức là con trai của viên phi công này đang ở Hàn Quốc, có lẽ là cũng bằng tuổi bố mẹ tôi. Đây rồi, chúng tôi đã tìm ra được một cái con đường mòn nho nhỏ. Ở đây thì có những cái dấu hiệu mà xe có thể đi vào đây. Chắc là họ vào để khai thác cái gì đó. À đây rồi. Anh nhìn thấy luôn em ạ. Đây. Đây chính là cái khi chúng tôi vừa mới tới nơi thì tiếng một con chim nó hú rất là to. Đây chính là cái tôi không biết rằng là còn cốt ở trong không hay là như nào đó. Thì hiện chỉ còn một cái công trình như này. Nếu mà một người vô tình đi qua thì tôi đảm bảo 100% không nghĩ rằng đây là một nấm mộ. Cứ nghĩ rằng là một cái công trình quân sự hay là dân sự gì đó từ ngày xưa. Bởi vì những cái dấu hiệu của mộ đã không còn. Ví dụ như là ngày xưa ở trên này là có một cái bia dựng lên, đúng không? Dựa trên cái hình ảnh mà cái người thầy giáo ở Hàn Quốc có nhờ vả tìm, thì là ở đây là có một cái nấm bia dựng lên. Và cái điểm mà giúp xác định được đó chính là hai tảng đá kia. Nhìn nó đứng cạnh nhau như kiểu cái hòn chống mái ấy. Hai tảng đá rất lớn, hai viên đá khổng lồ xếp gần nhau. Cái hình đấy thì chụp ở góc này, chính góc này luôn. Thì là cái bia đã bị đập vỡ hoặc là bị thời gian nó làm cho rơi rớt gì đó. Và có bốn cái cọc đây này, còn những cái dấu vết này dựng lên ở đây, và có những cái dây xích bắc ngang qua. Thì hiện nay 4 cái cọc đó có thể là bằng sắt. Thì sắt thì cái ngày xưa mà sau chiến tranh ấy, thì nó là một cái có giá trị. Rất nhiều người họ đi tìm kiếm sắt ở khắp nơi để bán sắt vụn. Đây này, ở đây thì 4 góc thì đều đã bị đập để lấy sắt. Bên này xem nào, cùng chung số phận luôn, cũng bị đập 4 góc như này. Và trên này tấm bia cũng vậy. Nếu mà như vậy thì là tôi đoán rằng ở trong này vẫn còn cốt đấy. Vẫn còn cái thi hài của người lính phi công Hàn Quốc năm nào. Bây giờ có lẽ là nếu mà cái người thầy giáo Hàn Quốc biết được cái vị trí này mà họ muốn xin phép để đưa ông ấy về nước, đưa cái thi hài này về nước, thì xem chừng cũng khá là mất thời. Cái thủ tục nó khá là phức tạp, nó không đơn giản một chút nào. Cái công trình bên cạnh này là của công nhân họ khai thác ấy à? Khai thác thông à? Bọn em có biết là cái công trình gì không? Chắc mấy người đi đốn củi rồi người ta làm. Ở đây còn một cái lán nữa. Cái này em nghĩ là chắc người ta đi rừng, dựng láng đi nghỉ. Đây có một chai muối ớt, một lọ muối ớt ngâm, bếp, thớt. Không, cái lán này là ở đây là cái rừng thông người ta khai thác ấy, thì có thể là công nhân ở đây thôi, chứ còn đốn củi đốn kiếc thì làm sao được phép, lại còn ở ngay gần khu quân sự và ngay đường như này. Hay là có thể tinh dầu thông này. Tức là khi chúng tôi tới đây thì tiếng chim nó càng ngày nó càng to và rõ hơn.
Không biết là một sự vô tình hay là có một cái dấu hiệu nào đó. Nếu như bạn nào mà đấy, tiếng chim lại nổi lên. Nếu như bạn nào mà đọc những cái truyền thuyết ấy, hoặc là những câu chuyện cổ tích thì sẽ biết được rằng những cái linh hồn thường biến thành những cái con vật hay là những cái tín hiệu mà khi chúng tôi tới đây thì có thể là nó là cái sứ mệnh. Cái sứ mệnh của tôi khi mà tìm hiểu và đi tìm kiếm một cái ngôi mộ như này thì có thể đó là một cái chỉ báo cho chúng tôi biết là có thể là đúng rồi. Đấy. Tôi cũng đang rất tò mò về cái vị trí hai hòn đá này. Có một cái đường nho nhỏ dẫn xung quanh, đi không? Hàn Quốc thì cũng là một quốc gia châu Á, vì vậy mà họ rất là coi trọng cái phong thủy. Có thể là cái vị trí đặt nấm mộ của viên phi công sẽ được lựa chọn, những cái đồng đội của ông sẽ lựa chọn một cái vị trí nào đó nó đẹp để ông nằm lại. Tới đây là kết thúc rồi. Cái tảng đá này cực đẹp luôn các bạn ạ. Nó như một cái tấm bia luôn. Đây này. Đây các bạn có thể thấy rằng là cái mặt sau của cái tảng đá này đúng như là một tấm bia tự nhiên, phẳng lì như này, cao vút khổng lồ. Và có một cái cây nó mọc qua cái kẽ kìa. Vị trí cực đẹp luôn. Vậy là đã rõ, không còn một chút nghi ngờ gì nữa. Đây chính là ngôi mộ của viên phi công Đại Hàn Dân Quốc tham chiến cùng với phe miền Nam Việt Nam Cộng Hòa, hy sinh vào năm 1969, đã yên nghỉ ở đây. Tôi hy vọng rằng là người lính này sẽ được quay trở về đất mẹ, nơi mà ông cất bước ra đi. Lúc đó thì Hàn Quốc còn nghèo, bây giờ thì Hàn Quốc đã giàu có hơn rồi. Tôi nghĩ rằng là hợp lý nhất là, đấy là cá nhân tôi nghĩ thôi, là ông sẽ được quay về mảnh đất mẹ của ông, nơi ông được đón chào và hiện nay đã thịnh vượng hơn, cũng như là gia đình của ông đang chờ đợi ở đó. Bây giờ bởi vì chúng tôi đến đây cũng khá là, cũng không biết rằng là có kiếm được hay không, do đó là bất ngờ, không chuẩn bị trước được những cái gì để cúng. Thì trong nhóm có ai có thuốc lá không nhỉ? Anh nghĩ là em thắp cho ông ý một điếu đi. Chúng tôi không mang theo hương thì sẽ thắp cho ông một điếu thuốc. Tiếng chim càng lúc càng to hơn cái tiếng hú của nó, thì cũng là lúc cái sứ mệnh của chúng tôi đã hoàn thành. Có thể là chúng tôi là toàn những người mà thế hệ sinh sau đẻ muộn, không biết chiến tranh là gì, chỉ nghe qua những bài học lịch sử. Nhưng mà qua cái hành động này thì nó cũng là một cái phần tìm hiểu về lịch sử của Việt Nam, cũng như là lịch sử của mảnh đất Bình Định. Anh nghĩ là chúng ta có thể kết thúc ở đây được rồi.